Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh nhanh một cây hoa lan. Khi các bạn có những cây hoa lan với những chiếc lá đã bị thối hoặc đã bị vàng, chúng ta cần kiểm tra thật kỹ để không phải vội bỏ những cây hoa lan này. Nó có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Và điều này đã làm cho những cây hoa lan không phát triển được. Các bạn hãy bỏ hết những chất trồng cũ này ra khỏi cây. Khi chúng ta thực hiện cách làm đơn giản và rất dễ này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan này được hồi sinh và phát triển rất nhanh. Do nấm đã phát triển và làm ảnh hưởng, nên những chiếc lá như thế này nó đã bị hư hoàn toàn. Các bạn cần bỏ hết những chất trồng này ra khỏi cây, vì đây là chất trồng công nghiệp, giữ ẩm rất nhiều. Chúng ta không biết cách sử dụng thì đã làm cho những chiếc rễ này bị thối rất nhanh và đã bị hư. Nó rất ẩm ướt. Sau đó cần kiểm tra và cắt bỏ những rễ hư và những rễ bị thối ra khỏi cây. Và các bạn cần phải kiểm tra thật kỹ. Trên đây vẫn còn những chiếc lá đang phát triển xanh và rất tốt. Do phần này đã bị khô và đã bị hư, nên các bạn hãy cắt ngang đây. Các bạn cắt đến khi nào phần này tươi và xanh như thế này thì phần dưới đây chúng ta sẽ phục hồi rất dễ. Những chiếc rễ này còn rất tốt. Các bạn sẽ giữ lại để nó giúp hồi sinh hoa lan. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Khi phục hồi những cây hoa lan thì cách làm này rất quan trọng. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn chỉ còn lại những chiếc lá như thế này thì nó vẫn được phục hồi rất tốt và rất khỏe. Và phần gốc này chúng ta cũng phải rửa cho thật sạch.
Sau đó các bạn sử dụng một cái khăn sạch và chúng ta lau khô lại. Khi các bạn thấy những chiếc rễ này nó vẫn còn tươi như thế này thì những cây hoa lan như thế này chúng ta sẽ hồi sinh rất nhanh và dễ. Những chiếc lá này còn rất tốt và rất khỏe. Với những chiếc lá như thế này, nó còn tươi, thì các bạn sẽ hồi sinh lại hoa lan rất dễ dàng. Các bạn hãy sử dụng vỏ của một quả quýt. Nó có chứa rất nhiều dưỡng chất, có tính kháng khuẩn khử trùng và giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh, phát triển rất tốt. Các bạn cắt nhỏ ra. Và cho tất cả vỏ quýt này vào lọ. Các bạn sử dụng thêm một tép tỏi. Tỏi sẽ giúp cho hoa lan được phát triển rất nhanh. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Và hãy chờ cho nước này nguội. Sau khi nước đã nguội, hãy lọc vỏ cặn. Thêm vào 500 ml nước lọc. Sau đó các bạn sử dụng nước này. Và chúng ta hãy lau cho những chiếc lá này. Nó giúp cho hoa lan khi phục hồi sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Và là một trong những cách rất đơn giản để giúp cho cây được phục hồi phát triển nhanh hơn. Nó cũng giúp làm sạch bụi bẩn trên hoa lan rất tốt. Và điều này sẽ thúc đẩy giúp cho những cây hoa lan chỉ còn ít lá như thế này, nó vẫn được hồi sinh, phát triển rễ. Hãy cho nước này vào đây. Và hãy ngâm trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho phần này được hồi sinh rễ rất nhanh. Và phần gốc này cũng vậy. Các bạn đặt vào đây. Hãy cho nước này vào.
Cũng để phần này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho gốc cây này được hồi sinh, phát triển rất tốt. Rễ sẽ không bị thối, không bị nấm. Một cách rất tuyệt vời để hồi sinh hoa lan. Hãy dùng phần nước còn lại để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó giúp cho những cây hoa lan luôn được xanh, luôn được khỏe mạnh. Các bạn có thể áp dụng cách làm này mỗi tháng một lần. Khi hoa lan bị vàng lá hoặc kém phát triển, các bạn hãy nên áp dụng cách làm này. Nó sẽ giúp loại bỏ nấm, loại bỏ côn trùng trên hoa lan rất tốt. Làm sạch bụi bẩn trên hoa lan. Và nó thúc đẩy, giúp cho những chiếc lá mới được hồi sinh, phát triển rất nhanh chóng. Lá mới phát triển rất tốt và rất khỏe. Những phần này sẽ được xanh trở lại rất nhanh. Lá hoa lan luôn cứng cáp và rất tốt. Hoặc các bạn cũng có thể dùng nó để chúng ta tưới phun sương cho cây. Sau đó các bạn sẽ phun trực tiếp lên những chiếc lá này vào buổi sáng. Nó giúp loại bỏ nấm, côn trùng, làm sạch lá hoa lan. Và hãy nhớ phun dưới mặt lá này. Điều này sẽ giúp cho những cây hoa lan được xanh tốt, phát triển rất nhanh. Rễ được hồi sinh. Với những cây hoa lan này, nó sẽ được phát triển tốt hơn và luôn được xanh tốt hơn. Một cách rất tuyệt vời để chăm sóc cho hoa lan phát triển. Sau đó các bạn lấy ra. Và chúng ta sử dụng bột quế. Bôi vào những phần này, giúp kháng khuẩn và khử trùng. Khi trồng lại, cây sẽ không bị thối. Phát triển cây nhỏ rất nhanh. Khi phần lõi bị thối hoặc bị mục nát, chúng ta hãy làm sạch, sau đó bôi vào đây. Trồng lại với vỏ thông khô. Cho vào một ít rêu khô. Và không tưới nước cho cây trong một ngày. Và sau một ngày,
Các bạn sử dụng 1 lít nước. Sử dụng thêm bột baking soda. Nó giúp cho hoa lan không bị nấm. Và điều này sẽ rất tốt cho hoa lan được phát triển và được hồi sinh. Dùng 1 thìa. Nó rất dễ hòa tan vào nước. Các bạn tưới đều lên chậu như thế này. Nó sẽ giúp cho rễ và chất trồng được kháng khuẩn khử trùng. Và để trong 25 phút. Các bạn sử dụng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó giúp cho những cây hoa lan luôn được xanh, được khỏe mạnh. Cây không bị nấm, không bị côn trùng. Cây sẽ có được những chiếc lá rất xanh và rất khỏe. Lá mới phát triển nhanh. Cũng là cách để loại bỏ bụi bẩn trên hoa lan rất tốt. Điều này sẽ giúp cho những chiếc rễ hồi sinh phát triển rất nhanh. Cây luôn có được những chiếc rễ rất tốt. Nó sẽ được xanh và được khỏe mạnh hơn. Tưới nó vào gốc của cây. Cây sẽ luôn xanh và được khỏe mạnh. Sau đó lấy ra. Tưới phun sương mỗi tuần 1 lần. Để ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Chỉ tưới khi chất trồng khô, không tưới nhiều nước. Đậy lại và chờ cho cây hồi sinh. Sử dụng một que nhựa. Nó sẽ được cố định như thế này. Các bạn sử dụng nước lọc và hãy cho vào đây. Nước chỉ ngập 1/phần của chiếc lá. Khi nước ít sẽ bổ sung thêm. Nước sẽ giúp cho chiếc lá luôn giữ ẩm và phần gốc của cây luôn được thoáng. Dùng nước để tưới phun sương 7 ngày 1 lần. Để nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Và hãy chờ cho cây hồi sinh. Kết quả sau 8 tuần tiếp theo, hoa lan đã được phát triển lên. Khi các bạn sử dụng một trong những cách làm như thế này, nó sẽ giúp cho cây được phát triển và được hồi sinh rất nhanh. Và chúng ta sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển rất khỏe mạnh với cách này. Với phương pháp này, các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Và nó đã giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được hồi sinh, phát triển tốt hơn. Một cách rất tuyệt vời để các bạn giúp cho hoa lan được phát triển nhanh hơn với những gốc cây đã bị thối như thế này. Luôn có những phụ đề mình có thêm trên kênh, các bạn có thể xem thêm. Giai đoạn này không cần phải đậy lại mà hãy cho cây ra ánh sáng để cây được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Với cây hoa lan này, khi độ ẩm được duy trì tốt, chúng ta đặt lá vào như thế này
nó sẽ giúp cho rễ phát triển rất nhanh. Một trong những cách rất đơn giản. Nó đã giúp cho những cây hoa lan của các bạn được hồi sinh, phát triển rễ rất tốt. Và giai đoạn này các bạn rất yên tâm để trồng lại, giúp hoa lan được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Một phương pháp rất tuyệt vời. Và với cách làm này thì chiếc lá mới đã phát triển rất xanh và rất tốt. Chúng ta sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển nhanh hơn với những phương pháp đơn giản và dễ như thế này. Bây giờ các bạn hãy trồng lại cây hoa lan này. Một cách rất tuyệt vời để hồi sinh và phát triển hoa lan được nhanh và có được rễ khỏe mạnh hơn. Bây giờ mình sẽ trồng lại cây. Hãy trồng lại cây bằng vỏ thông. Các bạn hãy cho thêm một ít rêu vào đây. Và chúng ta hãy đặt cây hoa lan vào. Tưới nước để giữ ẩm. Hy vọng từ những cách làm này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều, để hoa lan được phát triển xanh tốt và được khỏe mạnh hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.